Ok, hôm nay mình thử đem con EON mà con này dài quá không có gắn lên trên xe được, cái bỏ xuống dưới đây được, chắc được không? Thử ok, vừa khít luôn nha cả nhà. EON MK2 nhưng mà gắn cái trụ vô không vừa nè, cái trụ này gắn 2 cây vô là không vừa đó. Ok các bạn, đang thử lắp cái EON MK2 có pin lên xe chơi thử nha. Đó. Con này rất là nặng nha, đi đường nào mày đi bên hông chứ. Ừ. Ok, không sao đâu, dưới không, không sao, tự nó cụp xuống là mình hai bên tự cụp xuống. Ê, quay ngược lại ba. Rồi bây giờ đút cái cây kia vô. Just sit down, have a little conversation. You don't wanna take it out, cause I'm all up in my feelings.